Dạ. Thì nếu mà có cách nào mà em test được không? Hay là phải tháo đem về? Test là chỉ coi vậy thôi chứ còn phải tháo đem về. Nếu ý anh nói là ví dụ như mình test tại chỗ biết nó hư cái đó thì mình sửa cái bộ phận đó, hay là phải tháo để đem về? Tại vì nếu mà sửa được tại chỗ thì nó đơn giản, nó dễ, tại vì anh khỏi phải làm lại đường dây điện. Tại vì nó tải vô phòng server, nó tải nguyên 10 sẵn. Giờ em lên em coi được không?